Trong hành trình tài chính của mỗi người sẽ có thời điểm mọi thứ sẽ thay đổi. Có ngày bạn kiểm tra tài khoản đầu tư và cảm thấy mình hầu như không tiến bộ gì cả. Rồi đột nhiên bạn thức dậy và thấy tiền của mình đang sinh lời nhiều hơn cả thu nhập của một số người từ công việc chính của họ. Đó không phải là phép thuật, đó là toán học. Và có 3 cột mốc giá trị ròng cụ thể mà tại đó sự chuyển đổi này diễn ra mạnh mẽ đến mức quá trình tích lũy tài sản của bạn được đẩy lên mức cao nhất. Tôi là Quý và tôi dành một lượng thời gian mà chính tôi cũng thấy là hơi quá để suy nghĩ về lãi kép và lý do tại sao phần lớn mọi người dường như không bao giờ thoát khỏi cảnh sống dựa vào tiền lương hàng tháng. Nếu bạn đã cảm thấy chán ngấy với việc chứng kiến tài khoản tiết kiệm của mình tăng lên rất chậm và thực sự muốn hiểu khi nào giá trị tài sản ròng của bạn bắt đầu làm việc thay cho bạn, hãy nhớ đăng ký kênh và nhấn nút thích nếu nội dung này giúp bạn cuối cùng cũng nhìn thấy ánh sáng ở cuối đường hầm tài chính. Giờ thì trước khi chúng ta đi sâu vào 3 bước ngoặt mang tính đột phá này, hãy để tôi hỏi bạn một điều. Khi bạn nghĩ về việc xây dựng sự giàu có, điều gì hiện lên trong đầu bạn? Có thể bạn hình dung ra một người mặc vest chỉnh tề, ngày ngày thực hiện những giao dịch tài chính rất phức tạp, hoặc một người sinh ra đã giàu, thừa hưởng tài sản từ gia đình. Nhưng đây là điều có thể khiến bạn ngạc nhiên. Những người thực sự tích lũy được khối tài sản lớn ở Việt Nam không nhất thiết là những người kiếm được nhiều tiền nhất hay liều lĩnh nhất. Họ là những người hiểu được một điều nghe thì rất đơn giản nhưng cực kỳ ít người làm đúng. Giá trị tài sản ròng không tăng theo đường thẳng. Nó tăng trưởng giống như một quả cầu tuyết lăn xuống núi. Ban đầu lăn rất chậm, gần như không đáng kể, nhưng càng lăn nó càng to, càng nhanh, cho đến khi trở thành một sức mạnh rất khó cản lại. Và có 3 điểm cụ thể trên ngọn núi tài chính đó, nơi mà hiệu ứng quả cầu tuyết tích tụ mạnh mẽ đến mức mọi thứ bắt đầu thay đổi rõ rệt. Mà này, đây không phải là những con số tôi tự bịa ra đâu nhé. Đây là những ngưỡng đã được chứng minh bằng toán học, nơi mà lãi kép không còn là lý thuyết mà bắt đầu tác động rõ ràng đến cuộc sống thực tế của bạn. Bước ngoặt đầu tiên xảy ra ở mức khoảng 2,5 tỷ đồng. Bước ngoặt thứ hai xảy ra khoảng 16 tỷ đồng và cột mốc thứ 3, nơi mối quan hệ của bạn với tiền bạc thay đổi hoàn toàn, là ở mức khoảng 32 tỷ đồng. Nhưng điều thú vị nằm ở đây. Hầu hết mọi người nghĩ rằng khi đạt 2,5 tỷ đồng, nghĩa là họ đã đạt được khoảng 10% chặng đường trở nên rất giàu. Họ hoàn toàn sai lầm. Và chính sự hiểu lầm này là lý do tại sao rất nhiều người Việt bỏ cuộc sớm, ngay trước khi họ kịp chứng kiến điều kỳ diệu thực sự xảy ra với lãi kép. Hãy để tôi vẽ ra cho bạn một bức tranh về cách đa số mọi người hình dung việc xây dựng sự giàu có nhé. Họ nghĩ đó là một quá trình tuyến tính, hoàn toàn có thể đoán trước được. Họ tin rằng tiền tăng theo đường thẳng. Bạn đã dành thêm 100 triệu, bạn nghĩ mình giàu hơn đúng 100 triệu. Bạn đã dành thêm 500 triệu, bạn nghĩ mình tiến gần mục tiêu thêm 500 triệu. Nghe có vẻ hợp lý, đúng không nào? Nhưng vấn đề là đó không phải cách tiền vận hành khi bạn đầu tư đúng. Thực tế lạc quan hơn rất nhiều so với những gì hầu hết mọi người tưởng. Nhưng nó đòi hỏi một thứ mà xã hội hiện đại gần như không khuyến khích, đó là sự kiên nhẫn dài hạn. Chúng ta đang sống trong một thế giới mà bạn có thể đặt đồ ăn và nhận trong 30 phút, xem bất kỳ bộ phim nào chỉ sau vài giây và mua mọi thứ gần như chỉ bằng một cú chạm tay. Ý tưởng phải chờ đợi hàng chục năm cho một kết quả tài chính nghe có vẻ khó chấp nhận với rất nhiều người. Nhưng đây chính là ranh giới phân chia giữa những người thực sự xây dựng được tài sản và những người dành cuộc đời để tự hỏi tại sao mình làm mãi mãi mà vẫn không khá lên về tiền bạc. Tiền không chỉ nằm yên một chỗ khi bạn đầu tư đúng cách, nó bắt đầu sinh lời cho bạn, nó tạo ra lợi nhuận và rồi chính những khoản lợi nhuận đó tiếp tục sinh lời. Đây không phải là một kế hoạch làm giàu nhanh chóng hay một câu chuyện cổ tích tài chính nào đó. Đây là toán học cơ bản, hướng để tạo ra những người có tài sản lớn qua nhiều thế hệ. Tuy nhiên, bằng cách nào đó, hầu hết mọi người hoặc không hiểu hoặc không tin rằng điều này thực sự hiệu quả. Bí quyết nằm ở việc lãi kép, tức là tiền sinh ra tiền, rồi tiền mới tiếp tục sinh ra tiền theo thời gian. Điều mà Albert Einstein đã gọi đây là kỳ quan thứ 8 của thế giới. Giờ thì việc Einstein có thực sự nói câu đó hay không vẫn còn gây tranh cãi, nhưng ý nghĩa của nó hoàn toàn đúng. Những người thực sự hiểu về lãi kép có thể tích lũy được khối tài sản lớn theo thời gian. Những người không hiểu sẽ dành cả đời làm việc chăm chỉ hơn, trong khi tiền của họ chỉ nằm trong tài khoản tiết kiệm và hầu như không bao giờ sinh lời đáng kể. Hãy để tôi chỉ cho bạn chính xác cách điều này hoạt động như thế nào với những con số thực tế có thể khiến bạn bất ngờ.
Giả sử ví dụ bạn quyết định đầu tư 12 triệu 500 nghìn đồng mỗi tháng, đó là khoảng 3 triệu 125 nghìn đồng mỗi tuần. Không phải là số tiền nhỏ nhưng cũng không phải quá lớn đối với phần lớn những người trưởng thành đang đi làm tại Việt Nam. Chúng ta đang nói đến chi phí ăn ngoài vài lần, hoặc có thể là số tiền bạn chi cho các dịch vụ đăng ký, cà phê và những khoản mua sắm ngẫu hứng trong suốt một tháng nào đó. Bây giờ giả sử khoản đầu tư của bạn mang lại lợi nhuận trung bình 7% trên một năm. 7% một năm, mức tăng trưởng dài hạn được xem là khá thận trọng và thực tế. Con số này khá khiêm tốn so với hiệu suất dài hạn của thị trường chứng khoán, thì đây là lúc mọi thứ bắt đầu trở nên thú vị. Bạn sẽ mất khoảng 7 năm và 9 tháng đóng góp đều đặn hàng tháng để đạt được 2 tỷ 500 triệu đồng đầu tiên. 7 năm và 9 tháng, nghe có vẻ rất dài ha. Đặc biệt là khi bạn mới bắt đầu, nhưng hãy nghĩ theo cách này. 7 năm trước, bạn có phải là con người như ngày hôm nay không? Thời gian vẫn trôi qua rất nhanh dù bạn có đang tích lũy tài sản hay không. Trong 7 đến 8 năm đầu tiên, phần lớn số tiền tích lũy trong tài khoản của bạn đến trực tiếp từ chính những khoản bạn bỏ vào. Về cơ bản, bạn đang gánh phần lớn công việc, trong khi lãi kép vẫn đang ngồi chờ để phát huy sức mạnh của nó. Trong tổng 2 tỷ 500 triệu đồng đó, khoảng 1 tỷ 150 triệu đồng đến từ các khoản đóng góp hàng tháng của bạn, trong khi 1 tỷ 350 triệu đồng còn lại là lợi nhuận mà tiền của bạn tự tạo ra. Không tệ chút nào đối với số tiền chỉ nằm đó và làm việc thay cho bạn. Nhưng phải thừa nhận rằng nó sẽ không thay đổi cuộc sống của bạn chỉ sau một đêm. Và đây là nơi hầu hết mọi người mắc phải một sai lầm nghiêm trọng. Họ nhìn vào những con số này và nghĩ rằng quá trình này quá chậm, hoặc họ nản lòng vì lợi nhuận trông chưa đủ ấn tượng cho lắm. Điều mà họ không nhận ra là họ vừa hoàn thành phần khó khăn nhất của toàn bộ hành trình. Họ đã xây dựng được một nền tảng vững chắc để hỗ trợ cho mọi thứ diễn ra tiếp theo. Điều này giống hệt như việc bạn dành nhiều năm để học chơi một nhạc cụ. Giai đoạn đầu rất khó khăn và tiến bộ diễn ra rất chậm chạp đến mức phải nản lòng. Nhưng một khi bạn đạt đến một trình độ nhất định nào đó, sự tiến bộ sẽ tăng tốc rất rõ rệt. Và hãy nhớ rằng chúng ta đang cố gắng đạt đến 32 tỷ đồng. Và ở thời điểm này bạn chỉ mới đạt được 2 tỷ 500 triệu đồng mà thôi. Theo cách suy nghĩ truyền thống, bạn sẽ cho rằng mình mới chỉ hoàn thành 1/10 của mục tiêu, nhưng lại kép không vận hành theo cách đó. Sự thật còn khả quan hơn rất nhiều. Từ thời điểm này trở đi, tiền của bạn bắt đầu làm việc chăm chỉ hơn cả chính bạn. Những khoản lợi nhuận tưởng chừng khá khiêm tốn đó trong 8 năm đầu tiên sẽ bắt đầu tăng trưởng theo cấp số nhân một cách đáng kinh ngạc. Mục tiêu tiếp theo là 5 tỷ đồng. Và điều khiến hầu hết mọi người phải sững sờ chính là điều này. Chỉ cần thêm khoảng 5 năm nữa để đạt được con số đó. Tôi xin nhắc lại vì điều này cực kỳ quan trọng. Phải mất gần 8 năm để đi từ 0 lên đến 2 tỷ 500 triệu đồng. Nhưng chỉ cần thêm 5 năm nữa để đạt nhân đôi số tiền đó. Tính đến thời điểm này, chúng ta đã trải qua khoảng 13 năm trong hành trình đầu tư của bạn. Và bạn đang sở hữu 5 tỷ đồng. Về mặt toán học, mọi thứ đang bắt đầu nghiêng mạnh về phía bạn. Ở giai đoạn này, lãi kép thực sự bắt đầu phát huy sức mạnh của nó. Trong tổng số 5 tỷ đồng đó, số tiền bạn tự bỏ ra thông qua các khoản đầu tư hàng tháng chỉ khoảng 1 tỷ 950 triệu đồng. 3 tỷ 50 triệu đồng còn lại là lợi nhuận từ đầu tư thuần túy. Tiền của bạn đã âm thầm sinh lời, tạo ra lợi nhuận trên chính lợi nhuận. Và rồi đột nhiên những khoản lãi đó trở nên rất đáng kể. Nhưng đây mới là phần sẽ khiến bạn thực sự choáng ngợp. Và đó chính là lý do tại sao cột mốc 2 tỷ 500 triệu đồng đầu tiên là quan trọng về mặt tâm lý đến vậy. Mặc dù bạn mới chỉ đạt được 5 tỷ đồng, nhưng trên thực tế bạn đang tiến gần hơn đến việc trở nên rất giàu so với cảm giác ban đầu. Đây chính là lúc nhận định rằng 2 tỷ 500 triệu đồng đầu tiên là khó khăn nhất bắt đầu trở nên hoàn toàn hợp lý. Lý do phương pháp này hiệu quả là vì lãi kép tăng trưởng theo cấp số nhân, chứ không theo đường thẳng tuyến tính. Mỗi một đồng tăng trưởng hôm nay sẽ tạo ra thêm đồng tăng trưởng hơn trong tương lai, hình thành nên hiệu ứng quả cầu tuyết ngày càng lăn nhanh theo thời gian. Nó giống như việc bạn đẩy một tảng đá lớn lên dốc, giai đoạn đầu rất nặng nề và mệt mỏi, nhưng một khi bạn đã lên đến đỉnh và tảng đá bắt đầu lăn xuống, quán tính sẽ giúp bạn đi tiếp. Về cơ bản, bạn chỉ cần tránh đường cho nó mà thôi. Giờ đây bạn có thể tự hỏi điều gì sẽ ra trong giai đoạn tiếp theo khi đang tiến dần đến cột mốc 11 chỉ số đầy hấp dẫn. Đây là lúc mọi thứ thực sự trở nên thú vị và thành thật mà nói rất dễ gây nghiện khi theo dõi. Trong giai đoạn tiếp theo, khi bạn tiếp tục đóng góp đều đặn hàng tháng và để lãi kép tiếp tục vận hành lãi suất, tốc độ sinh lời của tiền,
sẽ trở thành yếu tố chủ đạo trong toàn bộ phương trình xây dựng tài sản của bạn. Khi bước sang năm thứ 18, tổng tài sản của bạn đã đạt khoảng 8 tỷ 800 triệu đồng. Số tiền bạn tự bỏ ra chỉ khoảng 2 tỷ 700 triệu đồng, nhưng số dư tài khoản của bạn lại lên đến 8 tỷ 800 triệu đồng. Điều đó có nghĩa là hơn 2/3 tài sản của bạn đến từ lãi kép, chứ không phải từ tiền tiết kiệm cá nhân của bạn nữa. Hãy dành một chút thời gian để ngẫm về ý nghĩa thực tế của điều này. Ở thời điểm đó, bạn đang tạo ra khoảng 600 triệu đồng mỗi năm chỉ từ lợi nhuận đầu tư. Hãy nhớ lại bạn đã mất bao lâu để tích lũy được 2 tỷ 500 triệu đồng đầu tiên. Giờ đây bạn đang tạo ra gần 1/4 số tiền đó mỗi năm mà không cần phải động tay động chân gì vào cả. Điều tuyệt vời của toàn bộ quá trình này là nó không yêu cầu bạn phải sống kham khổ hay hy sinh quá nhiều lối sống của mình. Chúng ta đang nói đến việc dành ra 12 triệu 500 nghìn đồng mỗi tháng, và đối với nhiều người có mức thu nhập kha khá thì điều này cũng đơn giản là chi tiêu có ý thức hơn một chút mà thôi. Bạn hoàn toàn có thể dành ra số tiền ít hơn nhưng vẫn tính mức lợi nhuận là 7 đến 8% mỗi năm. Điều này không có nghĩa là bạn phải từ bỏ mọi niềm vui trong cuộc sống. Nó chỉ là việc đưa ra những lựa chọn nhỏ nhưng nhất quán, và theo thời gian, những lựa chọn đó tích lũy lại thành một điều thực sự đáng chú ý. Những người hiểu được nguyên tắc này và hành động theo nó sẽ xây dựng được một khối tài sản đáng kể, và ngược lại, người cứ chờ đợi thời điểm hoàn hảo hoặc số tiền hoàn hảo rất có thể sẽ dành cả đời để tiếc nuối những gì mình đã bỏ lỡ. Thẳng thắn mà nói, điều đó khá bi kịch, bởi vì ở đây chúng ta đang nói về toán học cơ bản, chứ không phải khoa học tên lửa hay những giao dịch bí mật nào đó. Sự tăng tốc càng trở nên rõ rệt khi bạn vượt mốc 8 tỷ 800 triệu đồng. Đến năm thứ 22, bạn sẽ đạt được khoảng 13 tỷ 500 triệu đồng. Và điều này dẫn chúng ta đến một bước ngoặt quan trọng thứ hai. Đây là lúc mọi thứ trở nên thực sự thú vị khi nhìn từ góc độ lối sống. Bởi vì 16 tỷ 250 triệu đồng, tài sản sinh lời đại diện cho một điều mà phần lớn mọi người chỉ thực sự hiểu khi họ trực tiếp trải nghiệm. Đây chính là lý do tại sao cột mốc này lại quan trọng đến vậy. Thu nhập trung bình của một hộ gia đình tại Việt Nam hiện nay vào khoảng 180 triệu đồng trên một năm. Mức thu nhập này đạt được bằng cách người lao động bán thời gian của mình cho công việc, đối mặt với việc đi lại, áp lực nơi làm việc, cấp trên khó tính và tất cả những điều mệt mỏi khác của cuộc sống nơi công sở. Nhưng với 16 tỷ 250 triệu đồng được đầu tư đúng cách, chỉ cần tỷ suất lợi nhuận 8% mỗi năm là bạn đã có thể tạo ra một mức thu nhập tương đương. Mà thôi, để tôi làm rõ hơn về việc này, vì tác động của điều này là rất lớn. Nếu bạn có 16 tỷ 250 triệu đồng và đạt lợi nhuận 8% mỗi năm, bạn sẽ tạo ra khoảng 1 tỷ 300 triệu đồng mỗi năm từ đầu tư. Con số này không hoàn toàn phản ánh chính xác thu nhập trung bình của mọi hộ gia đình, nhưng đó là một khoản thu nhập thụ động đủ lớn để thay đổi đáng kể tình hình tài chính của bạn. Và nếu bạn đặt mục tiêu thay thế hoàn toàn thu nhập trung bình, bạn sẽ cần khoảng 24 tỷ 375 triệu đồng với tỷ suất lợi nhuận 8% để tạo ra khoảng 1 tỷ 950 triệu đồng mỗi năm. Đối với một hộ gia đình Việt Nam bình thường, việc đạt được 16 tỷ 250 triệu đồng tài sản đầu tư là một bước ngoặt đột phá cực kỳ lớn về tâm lý. Bởi vì lần đầu tiên họ nhận ra rằng tiền của mình đang tạo ra thu nhập đáng kể, có thể bổ sung hoặc thay thế một phần thu nhập từ công việc. Họ vẫn có thể tiếp tục đi làm nếu muốn, sử dụng tiền lương để đẩy nhanh tốc độ tích lũy tài sản và chứng kiến giá trị tài sản ròng tiếp tục tăng lên nhờ lãi kép. Điều này giống như việc vừa đánh bại lại vừa được ăn bánh. Chỉ khác một điều là chiếc bánh đó vẫn tiếp tục to lên ngay cả khi bạn đang ăn nó. Đây chính là thời điểm mà hầu hết mọi người bắt đầu cảm thấy thoải mái hơn về mặt tài chính. Nỗi sợ phá sản tài chính không biến mất hoàn toàn, nhưng có thể giảm đi rất nhiều khi bạn nhận ra mình có thể tạo ra thu nhập thụ động khoảng 1 tỷ 200 triệu đến 1 tỷ 300 triệu mỗi năm. Đột nhiên mất việc làm chỉ là một sự bất tiện chứ không còn là một thảm họa tài chính nào cả. Ốm đau không còn đồng nghĩa với sụp đổ tất cả tài chính. Bạn có những lựa chọn mà những người sống phụ thuộc hoàn toàn vào lương hàng tháng không hề có. Nhưng ở cấp độ này, có một điều khác xảy ra và nó thậm chí còn quan trọng hơn cả cảm giác an toàn về tiền bạc. Toàn bộ mối quan hệ của bạn với rủi ro bắt đầu thay đổi khi bạn sở hữu một khối tài sản đáng kể đang sinh lời cho bạn. Bạn có thể chấp nhận những rủi ro đã được tính toán kỹ, và chính điều đó có thể đẩy nhanh quá trình tích lũy tài sản của bạn nhanh hơn nữa. Có thể bạn luôn muốn khởi nghiệp nhưng lại sợ hãi khi phải từ bỏ công việc ổn định hiện tại, khi các khoản đầu tư của bạn đủ để trang trải một phần đáng kể chi phí sinh hoạt cơ bản.
bạn có thể đủ khả năng tài chính để bước ra khỏi vùng an toàn và thực hiện bước ngoặt khởi nghiệp đó. Có thể bạn muốn quay lại trường học hoặc học một kỹ năng mới để nâng cao tiềm năng kiếm tiền của mình trong tương lai, chứ bạn không còn bị ám ảnh bởi tiền thuê nhà hay chi phí sinh hoạt hàng tháng. Bạn có thể đầu tư vào chính bản thân mình mà không phải chịu áp lực phải kiếm tiền ngay lập tức. Hoặc cũng có thể bạn chỉ đơn giản là muốn đi du lịch và khám phá thế giới khi còn trẻ để thực sự tận hưởng cuộc sống. Khi tiền bạn đang sinh lời, bạn không cần phải trì hoãn ước mơ của mình đến một độ tuổi nghỉ hưu xa vời nào đó, nơi mà bạn có thể đã quá già hoặc không còn đủ sức khỏe để sống trọn vẹn với ước mơ đó. Đây mới là giàu có thực sự. Và điều đó không liên quan gì đến việc khoe khoang hay gây ấn tượng với người khác. Nó đơn giản là có nhiều lựa chọn hơn trong cuộc sống mà thôi. Đó là khả năng nói không với những điều không có lợi cho bạn và nói có với những điều phù hợp với giá trị của bạn. Đó là việc thiết kế cuộc sống theo giá trị của bản thân, chứ không phải chỉ chạy theo có số dư trong tài khoản ngân hàng. Giờ đây có lẽ một số bạn đang nghĩ đến lạm phát và tự hỏi liệu những con số này có còn giữ được giá trị tài sản của mình trong tương lai hay không. Đây là một câu hỏi hoàn toàn hợp lý và thực tế nó đã được tính đến trong chiến lược nếu bạn làm đúng cách. Nếu bạn tạo ra lợi nhuận trung bình từ 8 đến 9% mỗi năm và chỉ chi tiêu khoảng 6 đến 7% giá trị danh mục đầu tư mỗi năm, phần tăng trưởng còn lại sẽ giúp tài sản của bạn theo kịp lạm phát. Số tiền gốc tiếp tục tăng, đồng nghĩa với việc thu nhập thụ động của bạn cũng tăng theo. Bạn không chỉ giữ được sức mua mà còn thực sự gia tăng nó theo thời gian. Ngoài ra, còn một yếu tố mà rất nhiều người thường quên khi tính toán, đó là lương hưu từ bảo hiểm xã hội Việt Nam. Tôi không nói rằng bạn nên phụ thuộc hoàn toàn vào lương hưu hay kỳ vọng rằng hệ thống này sẽ giữ nguyên hiện tại khi bạn đến tuổi nhận. Nhưng ngay cả khi có những điều chỉnh trong tương lai, nó vẫn có khả năng mang lại một khoản thu nhập bổ sung giúp tình hình tài chính của bạn dễ thở hơn. Mức lương hưu hiện tại ở Việt Nam rơi vào khoảng từ 3 triệu đến 6 triệu đồng mỗi tháng, tùy thời gian và mức đóng. Khi kết hợp khoản này với thu nhập thụ động đáng kể từ đầu tư, bạn có thể xây dựng một cuộc sống thực sự thoải mái. Nhưng hãy để tôi nói cho bạn biết điều gì sẽ xảy ra khi bạn vượt qua cột mốc 11 chữ số đó, bởi vì đây là lúc mọi thứ bắt đầu trở nên thực sự khó tin. 16 tỷ đồng đầu tiên của bạn không chỉ là một con số hiển thị trên màn hình, nó còn đại diện cho một sự chuyển đổi tâm lý hoàn toàn, thứ mà hầu hết mọi người không thể hiểu hết cho đến khi chính họ trải nghiệm. Khi bạn chạm đến cột mốc 16 tỷ đồng, điều thường xảy ra vào khoảng năm thứ 29 nếu bạn đầu tư đều đặn 12 triệu 500 nghìn đồng mỗi tháng với mức lợi nhuận 7% mỗi năm. Một điều gì đó thực sự thay đổi trong não bộ của bạn. Điều đầu tiên và cũng là quan trọng nhất, bạn sẽ cảm nhận được một cảm giác nhẹ nhõm sâu sắc. Cuối cùng thì những năm tháng mang cơm trưa tự chuẩn bị, lái chiếc xe cũ và sống kỷ luật cũng đã tạo ra kết quả hữu hình. Nó giống như việc vượt qua vạch đích của một cuộc marathon, nơi phần thưởng không chỉ là một tấm huy chương mà là khả năng thở dễ dàng hơn một chút trong suốt quãng đời còn lại. Bạn có thể chưa cảm thấy mình giàu, đặc biệt là khi lạm phát khiến 16 tỷ đồng ngày nay chỉ có sức mua tương đương khoảng 8 tỷ đồng của nhiều năm trước. Nhưng bạn sẽ cảm thấy được khẳng định giá trị bản thân. Bạn nhận ra rằng xây dựng sự giàu có không chỉ dành cho người thừa kế tài sản hay những người may mắn trúng thời cơ. Là một người đi làm bình thường với thu nhập ổn định, bạn đã chứng minh rằng hệ thống này thực sự hiệu quả nếu bạn đủ kỷ luật để kiên trì. Điều thú vị nhất khi bạn đạt được cột mốc này là gì? 16 tỷ đồng đầu tiên mang lại cho bạn một sự giải phóng về tâm lý cực kỳ mạnh mẽ. Nếu phần lớn số tiền đó được đầu tư đúng cách, bạn sẽ đột nhiên nhìn thấy rất nhiều cơ hội mà trước đây bạn không thể tiếp cận. Có thể bạn luôn muốn đầu tư vào các doanh nghiệp khởi nghiệp, nhưng trước đây không có đủ vốn để chấp nhận mọi rủi ro. Giờ thì bạn có rồi đó. Có thể bạn từng ước mơ sở hữu bất động sản cho thuê. Giờ đây giá trị tài sản ròng của bạn mở ra những cánh cửa mà trước kia luôn đóng chặt. Nó sợ thảm họa tài chính không biến mất hoàn toàn, nhưng nó giảm xuống mức có thể kiểm soát được. Ở mức tài sản này bạn có thể tạo ra khoảng 1 tỷ 1 đến 1 tỷ 3 mỗi năm từ thu nhập thụ động. Với mức lãi suất hiện tại, điều đó có nghĩa là ngay cả khi mọi thứ khác đều diễn ra không suôn sẻ, bạn vẫn không rơi vào hoàn cảnh khốn khó khi về già. Cảm giác đó thực sự được giải phóng theo những cách mà những người chưa từng trải nghiệm thì rất khó có thể hiểu được. Nhưng đây mới là điểm thực sự thú vị và cũng là điều phân biệt giữa người duy trì mức tài sản lớn với những người tiếp tục trở thành cực kỳ giàu. Một số khác cảm thấy quá đủ khi đạt được cột mốc 11 chữ số, về cơ bản là dừng lại. Sống an phận từ đó, họ đã đạt được điều mà trước đây họ từng nghĩ là bất khả thi. Vì vậy họ bắt đầu lơ là kỷ luật. Chính thứ đã giúp họ đạt được thành công ban đầu, đó là một sai lầm lớn. Những người hiểu sâu sắc hơn về việc xây dựng giàu có nhận ra rằng đạt được 16 tỷ đầu tiên giống như việc tốt nghiệp đại học.
Đó là một thành tựu rất lớn, nhưng nó cũng chỉ là khởi đầu cho những điều có thể xảy ra trong tương lai. Từ thời điểm này trở đi, toán học bắt đầu đứng hoàn toàn về phía bạn. Bạn chỉ cần danh mục đầu tư của mình tăng trưởng thêm 50% là bạn đã đạt 24 tỷ đồng. Điều đó hoàn toàn có thể xảy ra chỉ trong vài năm nếu điều kiện thị trường thuận lợi. Để đạt 32 tỷ đồng, bạn chỉ cần khoản đầu tư của mình tăng gấp đôi. Điều này thường xảy ra sau mỗi 7 đến 10 năm, tùy thuộc vào hiệu suất thị trường. Việc tăng từ 32 tỷ lên đến 48 tỷ chỉ cần 50%, từ 48 tỷ lên 64 tỷ bạn chỉ cần khoảng 33%. Mỗi cột mốc tài sản tiếp theo sẽ trở nên dễ dàng hơn miễn là bạn duy trì kỷ luật tài chính đã giúp bạn đạt được thành công ban đầu. Đây chính là thời điểm mà những người có tài sản lớn bắt đầu suy nghĩ khác đi về tiền bạc và thời gian. Họ hiểu rằng mỗi đồng tiền đều có tiềm năng sinh lời gấp nhiều lần nhờ lãi kép, và sự hiểu biết này ảnh hưởng đến mỗi quyết định tài chính của họ. Một bữa tối đắt tiền đó không chỉ khiến họ tốn khoảng 5 triệu tối nay, nó còn có khả năng khiến họ mất đi thêm nhiều triệu đồng khác do tăng trưởng đầu tư bị gián đoạn trong suốt nhiều thập kỷ phía trước. Giờ thì tôi biết một số bạn đang nghĩ gì rồi. Quý à, về mặt lý thuyết thì tất cả nghe có vẻ rất hay. Nhưng còn những cú sụp đổ của thị trường thì sao? Điều gì sẽ xảy ra khi nền kinh tế suy thoái đúng vào lúc tôi cần tiền nhất? Đây là những lý do hoàn toàn chính đáng, và đó cũng chính là lý do vì sao đa dạng hóa danh mục đầu tư và tỷ lệ rút tiền thận trọng lại quan trọng đến như vậy. Và đây là điều mà hầu hết mọi người không nhận ra về những đợt suy thoái thị trường. Nếu bạn đầu tư đều đặn trong nhiều thập kỷ thì những đợt sụp đổ thị trường thực chất lại giúp bạn tích lũy tài sản nhanh hơn. Khi giá tài sản giảm, khoản tiền đầu tư hàng tháng của bạn sẽ mua được nhiều đơn vị hơn. Và khi thị trường chắc chắn phục hồi, điều này luôn xảy ra trong lịch sử dài hạn, thì những tài sản bạn mua trong giai đoạn suy thoái sẽ trở nên cực kỳ có giá trị. Vậy đấy, giờ bạn đã biết 3 cột mốc quan trọng giúp biến tài sản giá trị ròng của bạn từ tăng trưởng chậm chạp thành một sức mạnh gần như không thể ngăn cản. 2 tỷ 500 triệu đồng là thời điểm lãi kép bắt đầu thực sự phát huy tác dụng. 16 tỷ là khi tiền của bạn có thể tạo ra thu nhập thụ động đáng kể, làm thay đổi hoàn toàn mức độ an toàn tài chính của bạn. Và 32 tỷ là khi bạn nhận ra mình đã thực sự chiến thắng trong trò chơi tài chính. Một trò chơi mà phần lớn mọi người thậm chí không biết rằng họ đang tham gia. Những con số không biết nói dối, ngay cả khi điều này đòi hỏi nhiều sự kiên nhẫn hơn so với lối sống ăn liền mà xã hội hiện đại thường ưa chuộng. Hãy bắt đầu đầu tư đều đặn ngay từ hôm nay, bởi vì 29 năm nữa bạn sẽ hoặc là tự cảm ơn bản thân, hoặc là tự hỏi điều gì đã có thể xảy ra nếu mình bắt đầu sớm hơn.